Mấy tháng này có cua lại rồi. Nhà mình có ai làm vuông lấy gặp đi thả bắt cua nghe. Sáng sớm mượn chí Ba bơi xuồng, 6 thì ngồi thả cua. Còn chí Hai ở nhà thì nấu cơm dọn dẹp nhà. Còn chiều đi thăm cua thì mượn chí Hai đi theo bơi xuồng. Đi thăm cua ngay giờ ông trời ổng mưa. Mượn chí Ba bá che dù bá ngồi đang quay phim á. Dở gặp lên một cái dính 2-3 con, nhìn thấy ham quá ha cả nhà. Rồi Sáu đặt không có dính gì hết trơn nên lần này đặt có cua lại rồi. Cua tháng 6 tháng 7 bắt đầu có cua lại nhiều rồi nghe cả nhà. Sao nghĩ tháng 7 có cua nhiều là bị rớt giá. Lâu lắm rồi Sao không bán cua nên không biết giá mấy. Cua này Sao không có bán trên đây nha cả nhà ơi. Video này Sao quay cuộc sống thường ngày lên cho cả nhà mình xem thôi à. Có cua chí Hai kêu mẹ lựa vài con để đem vô luộc ăn. Nên dở gặp dính nhiều Sao bắt hết luôn để vô lựa ra con nào nó gần cốm để luộc cho chí Hai ăn. Chí Hai chí Ba ăn tôm với ăn ghẹ với ăn cua thường lắm đó mà ăn hoài không biết ngán. Nên mỗi lần thấy tôm cua ghẹ rồi đòi luộc à. Con